Chào bà con, hôm nay bạn của nhà nông sẽ chia sẻ bí quyết, quy trình kỹ thuật và hướng dẫn chi tiết để trồng sen cảnh trong chậu ngay tại nhà, giúp bà con có những chậu sen tuyệt đẹp để tô điểm cho không gian sống. Chúng ta hãy cùng nhau khám phá nhé. 1. Lựa chọn giống sen phù hợp. Để trồng sen cảnh trong chậu tại nhà, việc chọn giống sen phù hợp là bước đầu tiên và rất quan trọng. Sen bát, súng nhỏ, đây là lựa chọn phổ biến nhất vì kích thước nhỏ nhắn, tinh tế, rất thích hợp trồng trong chậu nhỏ tại nhà. Hoa súng, có nhiều màu sắc rực rỡ, hoa lớn, nở ban ngày và khép lại vào ban đêm. Sen ngàn cánh, có rất nhiều cánh, tạo vẻ đẹp đặc biệt và lộng lẫy. Ngoài ra, còn có nhiều giống sen cảnh đẹp khác như Phật Tọa, Sùng Đài, Bích Giang, Đại Bì Liên, Nhất Trượng Thanh, Giáo Dương Tầm Biên, Thọ Hồng Đào, Tây Hồ, sen cần, sen mây nhiều màu, sen đỏ, sen xanh, sen hồng, sen để bàn, mẫu đơn đỏ, sen song sinh, sen một chân xanh, tầm biến mặt thành tú, đàn trường thọ. Khi chọn giống, bà con nên ưu tiên các giống cây cảnh thấp, khỏe, chiều cao đồng đều, hoa đầy đặn, màu sắc tươi sáng và thời gian ra hoa theo nhóm dài. 2. Lựa chọn chậu trồng. Việc lựa chọn đúng loại thùng chứa, chậu cũng rất quan trọng để sen phát triển tốt. Kích thước chậu. Sen bát, chậu có đường kính 20 đến 30 cm và sâu 15 đến 20 cm là phù hợp. Sen thường, hoa súng, sen ngàn cánh và các giống lớn hơn, cần chậu lớn hơn, tốt nhất là đường kính trên 50 cm và sâu 30 đến 40 cm để dễ sen có đủ không gian phát triển. Các giống lớn có chiều cao trên 1 m cần chậu đường kính và chiều cao trên 35 cm. Các giống trung bình cao khoảng 60 cm cần chậu đường kính khoảng 30 cm, sâu 25 cm. Các giống nhỏ cao khoảng 30 cm cần chậu đường kính và cao khoảng 20 cm. Sen bát mini cần chậu đường kính khoảng 15 cm, sâu khoảng 10 cm. Chất liệu chậu, chậu gốm, chậu nhựa, chậu sành hoặc bể cạn đều là lựa chọn tốt. Chậu gốm đơn giản, thanh lịch, chậu nhựa nhẹ và bền. Lưu ý quan trọng, đáy chậu không được có lỗ thoát nước. Sen là cây thủy sinh và cần được ngâm trong nước thường xuyên. Nếu chậu có lỗ, cần bịt kín bằng xi măng hoặc gioăng cao su. Với bồn rửa gia đình cao, có thể đặt gạch dưới đáy để làm nông hơn. 3. Chuẩn bị đất trồng. Đất trồng đóng vai trò quan trọng như thức ăn chất lượng cho cây sen. Loại đất sen thích đất giàu mùn, tơi xốp và có độ phì nhiêu. Tốt nhất là sử dụng bùn ao hoặc bùn ruộng lúa đã được sàng lọc kỹ. Bùn ao chứa nhiều vi sinh vật và chất dinh dưỡng. Nếu không có bùn ao, có thể thay thế bằng đất vườn, nhưng cần phơi nắng vài ngày trước khi sử dụng để tiêu diệt vi khuẩn và trứng côn trùng. Có thể trộn đất sét với đất cát theo tỷ lệ 7/3. Hỗn hợp đất vườn kỹ lưỡng và phân hữu cơ phân hủy cũng là lựa chọn lý tưởng. Độ sâu của đất. Sen bát, độ sâu của đất nên khoảng 10 đến 15 cm. Sen thường, độ sâu của đất nên là 20 đến 30 cm. Đổ đất vào thùng chứa, không nên quá ít hoặc quá nhiều để đảm bảo rễ sen phát triển thoải mái và chậu ổn định. Bón lót, có thể trộn thêm một lượng phân gà hoai mục, phân bánh đậu, phân hữu cơ vào đất làm phân bón lót. Lượng phân bón lót thường là 200 đến 500 g phân gà cho mỗi chậu. Người mới trồng không nên bón phân nền ngay để tránh làm trái cây con. 4. Thời vụ và phương pháp trồng. Thời vụ, thời điểm tốt nhất để trồng sen trong chậu thường vào khoảng cuối tháng 3, Tết Thanh Minh, khi nhiệt độ ổn định trên 15 độ C và nụ hoa sen bắt đầu nảy mầm. Phương pháp nhân giống, có 2 phương pháp chính. Nhân giống bằng hạt, thực hiện từ tháng 5 đến tháng 6. Chà sát phần lõm của hạt vào đất gồ ghề. Ngâm hạt trong nước ấm và thay nước hàng ngày. Hạt sẽ nảy mầm sau khoảng 3 đến 5 ngày. Khi cây con có 1 đến 2 lá thì đem trồng vào chậu với lớp nước nông, không ngâm lá trong nước. Trồng mỗi chậu 1 cây. Nhân giống bằng củ sen, thân rễ, thời điểm tốt nhất là từ giữa tháng 3 đến giữa tháng 4 khi thay chậu cho củ sen. Đất bầu phải ở dạng sệt trước khi cắm củ. Khi cắm, đặt củ sen nằm ngang hoặc nghiêng phần đầu xuống dưới một góc 30 độ so với mép chậu. Nghiêng sang trái hoặc phải rồi vùi vào bùn dọc theo thành trong của chậu, để phần đuôi nhô ra khỏi bùn. Độ sâu của đất bầu khoảng 5 cm. Độ sâu của hoa sen lớn khoảng 10 cm, đầu thấp, đuôi cao, một nửa đuôi cong để tránh phần rễ không chìm vào nước. Sau khi trồng, đặt chậu nơi có nắng cho rám nắng, để đất mặt hơi nứt, thêm một lượng nước nhỏ. Khi nụ sen mọc ra thì từ từ đổ thêm nước, cuối cùng duy trì lớp nước dày 3 đến 5 cm. Giai đoạn đầu nước nên nông khoảng 2 cm. Mỗi chậu chỉ cần 1 đến 2 cành là đủ. 5.
Quản lý và chăm sóc hàng ngày. Để có những chậu sen xanh tốt và nhiều hoa, bà con cần chú ý đến các yếu tố sau. Ánh sáng, sen là cây ưa sáng mạnh và cần 7 đến 8 giờ ánh sáng trực tiếp mỗi ngày. Thiếu ánh sáng sẽ ảnh hưởng đến việc ra hoa, cây sẽ mỏng yếu, lá vàng và hoa nhỏ hoặc không nở. Đặt chậu sen ở nơi có nhiều nắng nhất trong sân hoặc ban công. Vào mùa hè nắng gắt, có thể che bóng râm thích hợp vào buổi trưa để tránh cháy lá. Mùa đông, đặt cây ở nơi sáng sủa trong nhà. Nhiệt độ sinh trưởng thích hợp của sen là 25 đến 30 độ C. Nhiệt độ quá thấp sẽ ảnh hưởng đến sinh trưởng và ra hoa. Chất lượng nước và mực nước, rễ sen không được thiếu nước, nước không được có mùi lạ hoặc đục. Mực nước, giai đoạn đầu sau khi trồng, mực nước không nên quá sâu, khoảng 5 đến 10 cm là đủ để tăng nhiệt độ nước và kích thích nảy mầm. Khi cây lớn lên, tăng dần mực nước. Mùa hè khi cây sinh trưởng mạnh, duy trì mực nước 20 đến 30 cm nhưng không được ngập lá. Cuối thu đầu đông khi sen ngủ đông thì giảm tưới và giữ nước nông. Thay nước, cần thay nước thường xuyên để giữ nước sạch. Mùa xuân và thu, thay 1-2 tuần lần. Mùa hè nóng, thay 1 tuần lần. Không nên đổ hết nước cũ, để lại một ít rồi thêm nước mới để cây có thời gian thích nghi. Nên sử dụng nước mưa sạch hoặc nước sông. Nếu dùng nước máy, cần để 2 đến 3 ngày cho clo bay hơi. Bón phân, bón thúc, nếu bón lót đủ thì thường không cần bón thúc trong suốt thời gian sinh trưởng. Nếu thiếu phân bón lót, cần bón thúc kịp thời theo từng giai đoạn. Khi lá nổi lên trên mặt nước, bón phân lần đầu. Sau khi lá mọc thẳng, bón lại 1 đến 2 lần. Trước thời kỳ ra hoa, nên bón thêm phân lân, kali để kích thích ra nhiều hoa và hoa đẹp. Bón phân lân 7 ngày lần trong thời kỳ cây ra hoa. Có thể dùng phân khô đậu phộng, phân ngỗng, phân gà hoai mục, nước bánh đậu, nước tiểu pha loãng. Phân bón khô cần được phân hủy hoàn toàn trước khi sử dụng. Liều lượng phân bón cần tuân theo hướng dẫn sử dụng, bón ít và thường xuyên hơn là bón nhiều một lần để tránh làm cháy rễ. Nên bón phân vào buổi sáng hoặc tối mát. Khi cây đang nở hoa không nên bón phân. Cắt tỉa. Thời điểm tốt nhất để cắt tỉa là sau khi hoa tàn và vào mùa đông. Sau khi hoa tàn, cắt bỏ hoa và cành chết để giảm tiêu thụ dinh dưỡng và kích thích cây ra hoa mới. Vào mùa đông, cắt bỏ lá và thân cây héo để cây ngủ đông tốt hơn. Sử dụng kéo sắc để cắt sát gốc. Nếu lá mọc quá dày, có thể tỉa bớt. Sau khi cắt tỉa, có thể rắc cho gỗ lên vết cắt để ngừa nhiễm trùng và bón phân loãng để bổ sung dinh dưỡng. 6. Phòng trừ sâu bệnh. Sen trồng chậu cũng có thể gặp một số bệnh và sâu hại. Các bệnh thường gặp: bệnh đốm lá, xuất hiện đốm đen trên lá. Cần cắt bỏ lá bệnh và phun thuốc diệt nấm như carbendazim, thiophanate methyl, benzomin. Bệnh thối rễ, thân và lá bị thối nhũn. Phòng ngừa bằng cách trồng không quá dày, đảm bảo thông gió, giữ nước sạch và dùng thuốc khi phát hiện bệnh như thiophanate, captan, mancozeb. Các loài gây hại phổ biến: dẹp, tập trung trên lá và hoa, hút nhựa cây làm lá xoăn, hoa không nở. Có thể lau bằng khăn ẩm hoặc dùng thuốc xịt imidacloprid, nhũ tương DDT. Dẹp sen, hút nhựa từ thân sen làm thân héo úa, xử lý tương tự như dẹp. Sâu ăn lá, sâu tơ mùa thu, Spodoptera litura, ăn thịt lá, gây hại cho thân và lá, đặc biệt là cành non và nụ. Loại bỏ lá bệnh bằng tay hoặc phun methyl parathion. Biện pháp phòng ngừa chung: giữ môi trường trồng sạch sẽ, vệ sinh, thay nước thường xuyên, có thể thả thêm cá, tôm nhỏ để ăn sâu bọ và tảo. 7. Một số lưu ý để sen nở hoa đẹp. Chọn đúng giống sen cảnh. Đảm bảo đủ ánh sáng mặt trời. Chọn chậu có kích thước phù hợp với sự phát triển của cây. Cắt tỉa lá mọc quá dày để cây thông thoáng và nhận đủ ánh sáng. Đảm bảo độ sâu đất phù hợp. Tránh sử dụng bình thủy tinh hoặc chậu nhựa trắng quá kín. Điều chỉnh lá sen mới nảy mầm sao cho chúng nổi trên mặt nước. Không nên trồng sen trong chậu quá nhỏ tại nhà để tránh nhiều muỗi vào mùa hè. Hy vọng những chia sẻ chi tiết này sẽ giúp bà con tự tin trồng và chăm sóc những chậu sen cảnh thật đẹp tại nhà. Nếu có bất kỳ câu hỏi hoặc kinh nghiệm nào, đừng ngần ngại chia sẻ ở phần bình luận nhé. Chúc bà con thành công và có những giây phút thư thái ngắm nhìn vẻ đẹp thanh tao của hoa sen. Nếu thấy hay, bà con đừng quên like, share và đăng ký ủng hộ kênh Bạn của Nhà Nông để nhận thêm nhiều chia sẻ kinh nghiệm bí quyết hay để cùng làm giàu và phát triển bền vững từ nghề nông. Cảm ơn bà con đã theo dõi, hẹn gặp lại trong video tiếp theo.